Hôm nay, Hà sẽ giới thiệu đến các bạn siêu phẩm cách đây mấy chục năm về trước, năm 1981, lúc Hà chưa ra đời bộ phim này đã làm mưa làm gió trên khắp thế giới. Tựa phim Người tình của phu nhân Chatterley. Bộ phim kể về mối tình vụng trộm vượt giai cấp của một phu nhân quý tộc và một người nô lệ. Chồng của Chatterley là một quý tộc, ông là người đàn ông khiến bao cô gái mơ ước, đẹp trai, cao quý, giàu có, trắng trẻo và khỏe mạnh. Ông đã giành chiến thắng trong rất nhiều cuộc đua ngựa được tổ chức trước đó. Lần này, anh ta lại giành chiến thắng như một lẽ tất nhiên. Trong buổi tiệc chúc mừng, một tin xấu ập đến, chiến tranh giữa Anh và Đức đã nổ ra. Chồng của Chatterley cũng phải tham gia chiến đấu để bảo vệ đất nước. Sau cuộc chiến, quý ông khỏe mạnh sung sức ngày nào trở về với cơ thể không còn vẹn nguyên và đôi chân tật nguyền. Anh ấy luôn phải ngồi xe lăn và không thể làm tròn trách nhiệm của một người chồng. Một ngày nọ, anh chồng nói với nàng rằng anh ấy không thể đáp ứng nhu cầu của cô, vì vậy nàng hãy đi với người đàn ông khác. Em có thể yêu một người đàn ông khác và nếu có con, tôi sẽ coi đứa bé như người thừa kế của mình và sẽ trao mọi tài sản cho nó. Thật hay đùa vậy ta? Bất ngờ với ý tưởng điên rồ của chồng, nhưng Chatterley vẫn khẳng định cô chỉ muốn ở bên cạnh và chăm sóc anh ấy. Không lâu sau đó, người hầu mới của gia đình đến, anh ấy là Oliver, một người đàn ông râu ria, cao, to, đen và hôi. Anh nhận nhiệm vụ làm một số việc nặng nhọc của đàn ông trong gia đình này. Lần đầu gặp bà chủ, Oliver đã rất thích nàng. Anh ấy bị vẻ đẹp của Chatterley thu hút. Một ngày kia, sức khỏe của người chồng chuyển xấu, một y tá được mời đến để hỗ trợ Chatterley trong việc chăm sóc cho chồng. Người chồng có việc cần nhờ cô vợ đến chỗ anh hầu Oliver để lấy những quả trứng chim cho anh ấy. Nàng miễn cưỡng nhận lời. Ban đầu, cô ấy không thích thú gì việc đến nơi ở xa xôi, bẩn thỉu của người hầu. Nhưng hôm đó hữu duyên, vừa bước vào cổng, cô đã được nhìn thấy những quả trứng nhưng không phải trứng chim, như chồng cô nhờ mà là trứng của anh người hầu. Nhìn chán chê, cô bỏ về mà không vào gặp Oliver. Về nhà cô nói dối chồng mình không tìm thấy Oliver. Đêm đó, khi ngủ trong phòng, cô ấy lại nghĩ đến Oliver. Nàng không thể quên hình ảnh của anh người hầu và bắt đầu thấy nhột nhạt trong người. Chồng Chatterley lại năn nỉ cô quay lại chỗ Oliver để tìm những quả trứng cho anh ấy. Thấy thái độ kỳ lạ của phu nhân đối với mình, Oliver cảm thấy hình như cô ấy muốn điều gì đó ở anh. Oliver quyết định né tránh vì không muốn gặp rắc rối. Không bỏ cuộc, phu nhân lại đến. Lần này, anh người hầu đã đồng ý cho cô ấy chìa khóa nhà của anh. Phu nhân có thể đến xem chim bất cứ khi nào bà muốn. Hà nói thật, Hà thề là dịch nguyên từ ngôn ngữ gốc là vậy đó. Và thực sự là trong căn nhà của anh ta nuôi đầy những chú chim. Ủa mà đây là gà hay là chim nhỉ? Không lẽ Hà hoa mắt ta ơi? Thôi kệ đi, miễn là loài có lông vũ là được. Thế là ngày nào, cô ấy cũng đến xem và lừa gần rơm lâu ngày cũng bén. Một chủ, một tớ bắt đầu léng phén cùng nhau. Sau cuộc mây mưa, phu nhân cảm thấy có lỗi với người chồng, cô ấy bỏ chạy ra khỏi nhà Oliver. Kể từ sau hôm đó, phu nhân không đến chỗ anh người hầu nữa dù nàng rất nhớ anh. Oliver mò đến biệt thự của nàng với hy vọng được nhìn nàng đôi chút, nhưng anh vẫn không thể gặp được người thương. Một ngày nọ, khi phu nhân Chatterley đang ngồi bên ngoài vườn, Oliver đã đến. Không gặp thì thôi, cứ gặp nhau là lại xách nhau vào rừng làm những điều ám muội. Thời gian trôi đi, một ngày nọ, phu nhân Chatterley đến gặp Oliver, em muốn có con. Chồng em sẽ chấp nhận đứa con này vì anh ấy muốn có một người thừa kế. Dù hơi do dự, liệu rằng ông chủ có chấp nhận con của một người hầu như anh. Nhưng Oliver cuối cùng cũng buông súng đồng ý làm theo những lời yêu cầu từ phu nhân xinh đẹp. Lâu nay ngủ bờ ngủ bụi nhiều rồi, nếu nàng muốn điều đó, hãy dành trọn một đêm tại ngôi nhà nhỏ này cùng tôi. Anh đề nghị. Nàng đồng ý thu xếp nhưng cũng không quên khẳng định dù em yêu anh, em sẽ không bao giờ bỏ chồng vì anh ấy cần em. Trở về nhà, Chatterley nhìn thấy chồng mình đang ngắm hoàng hôn bên ban công, vẻ mặt khắc khổ, có vẻ như anh ấy đã biết mối tình vụng trộm của vợ mình. Tức giận vì đũa mốc đòi tròi mâm son, anh đến chỗ của Oliver để làm nhục cả hai người. Anh cố tình đưa xe vào một vũng bùn và yêu cầu vợ mình và người hầu đẩy xe cho anh ta. Bùn đã bắn rất nhiều vào người của cả hai. Đêm đó, khi người chồng tật nguyền đã ngủ, Chatterley rời khỏi phòng, nàng đi gặp Oliver theo như hẹn ước của cả hai. Linh tính mách bảo, anh chồng thức dậy, anh ta đến phòng của vợ và không thấy cô ấy trong phòng. Anh lặng lẽ ngồi trong phòng chờ vợ đến sáng. Khi bà vợ ăn nem của anh trở về, anh rất tức giận với cô ấy. Tôi có thể chấp nhận tất cả ngoại trừ người hầu trong nhà mình. Tại sao em lại làm điều đó với một kẻ thấp kém như vậy? Anh đâu cấm tôi thích người hầu và anh chỉ nói là tôi ngủ với ai cũng được miễn mang về cho anh một người thừa kế thôi mà. Điên tiết, anh chồng đưa cô vợ sang Ý sinh sống, anh không cho phép nàng gặp gỡ Oliver nữa. Về phần Oliver, anh ấy đã bị đuổi việc vì dám tòng tem với vợ ông chủ. Khi sang Ý ở cùng với chị mình,
Cô ấy biết mình đã mang thai đứa con của Oliver. Nàng quay về tìm gặp chồng mình, hay tin anh đã sa thải anh người hầu. Nàng tìm gặp chàng trai và thông báo tin vui với anh. Chúc mừng em hãy quay về với chồng và em đã có người thừa kế mà em mong muốn. Nhưng nàng không nghe lời khuyên của anh, nàng muốn từ bỏ tất cả nhung lụa để sống cùng Oliver. Cả hai sẽ cùng nuôi dưỡng giọt máu của mình khôn lớn. Bộ phim kết thúc trong niềm hạnh phúc của cặp đôi vụng trộm. Nhưng Hà lại thấy đáng lòng cho người chồng xui xẻo tật nguyền. Đúng là cuộc đời chẳng bao giờ công bằng. Nếu anh ấy có thể bao dung hơn một chút, bớt phân biệt giai cấp một chút, biết đâu đó, anh lại là người có được hạnh phúc cũng nên. Bản tóm tắt vỏn vẹn vài phút này, không thể lột tả hết được tinh thần và cái hay của bộ phim. Vì vậy các bạn hãy xem phim để cảm nhận hết những điều hay ho thú vị, hoặc những bài học đắt giá mà bộ phim đem lại nhé. Cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.